Rồi, như anh đang thấy thì trên tay mình hiện đang là bưu phẩm gửi từ Sài Gòn. Mình nhận được gói bưu phẩm này từ hôm qua 28 tháng 3 2021. Tuy nhiên do bận đi giao lưu với một em chân dài sau tầm khoảng 4 năm rưỡi không gặp mặt, cho nên là mình chưa có điều kiện để đập hộp vào trên tay. Thì ngay bây giờ mình sẽ lột trần em nó ra. Đây là một set keycap của ASP R3 có tên là iCap. Bộ này thì mình mới biết được trong thời gian gần đây. Thì do mình đang có nhu cầu muốn mua thêm một bộ bàn phím mới với cây màu trắng. Chính vì thế mình đang tăm tia suốt thời gian vừa qua về một cái set keycap nào đó màu trắng và nó phù hợp với cái bộ bàn phím mình chuẩn bị mua. Thì cũng rất là tình cờ khi mà trên Facebook có một bạn nam tên là Nam ở trong Sài Gòn thì đã chủ động inbox mình và muốn nhượng lại cho mình set keycap này. Cái điều mà mình cảm thấy khá là bất ngờ không phải là vì bạn ấy chủ động inbox để bán cho mình, mà đây là một người theo cái cách nói chuyện qua Messenger thì có vẻ như bạn này là một fan của mình trên tinh tế. Mình không dám chắc lắm, nhưng mà trong suốt quá trình nói chuyện thì bạn ấy hay sử dụng cái từ gọi mình là idol. Nói chung là mình cũng cảm thấy khá là vui khi bạn này có thiện cảm với mình. Và đặc biệt hơn nữa đó là bạn ấy còn chủ động gửi cái set keycap này ra cho mình, mặc dù mình không hề đặt cọc hay là thanh toán trước tiền cho bạn ấy. Thậm chí ngay cả cái tiền vận chuyển bạn ấy cũng miễn phí luôn cho mình. Đây là cái gói bạn ấy đã chuyển cho mình. Bây giờ mình sẽ bóc ra. Toàn bộ đây là set keycap màu trắng với chữ màu đen. Theo như mình nắm bắt thì cái ảnh chia sẻ của bạn ấy trước khi gửi cho mình thì cái set này nó phù hợp cho những cái layout TKL tầm 87 phím hoặc hơn một chút. Tuy nhiên là không áp dụng đối với những bàn phím cơ nào có keycap dạng ISO. Mình thì hiện đang xài chiếc Kikun KC87 phím. Tuy nhiên thì cái cây của nó lại là màu đen. Và hơn nữa là mình đang có hướng muốn đổi gió sang một bộ bàn phím với cái layout gọn hơn. Và khả năng cao là tới đây mình sẽ xúc bộ NIS 82 được ra mắt năm 2019. Đây, như anh em đang thấy thì toàn bộ keycap mà mình nhận được của bộ iCap từ bạn Nam trong Sài Gòn. Các phông chữ được thiết kế rất là đẹp, màu đen nổi. Và theo như mình nắm bắt được thì cái keycap này nó sẽ không bị bóng theo thời gian sử dụng, cũng như là không bị phai mờ. Đây là bên trong này. Rất là đẹp. Thực tế thì ban đầu là mình không có ý định viết bài chia sẻ về bộ keycap này. Tuy nhiên sau khi ngẫm lại thì mình thấy cái thiện chí cũng như là sự sốt sắng của bạn Nam kia, thì mình đã quyết định viết một vài dòng chia sẻ như một hình thức để cảm ơn trước cái sự tin tưởng tuyệt đối của bạn này, cũng như là để chia sẻ với anh em về sự tồn tại của một set keycap màu trắng hết sức là đẹp mắt về thẩm mỹ như này. Bộ này về cơ bản thì chắc là mình sẽ lắp vào cái bộ bàn phím mới chứ không sử dụng trên chiếc Kikun KC87, vì cái phiên bản cây màu đen của nó có vẻ sẽ không làm cho cái set keycap màu trắng này nó được nổi bật. Thì cái bài viết này mình viết dưới dạng review ngắn gọn, một cách thô sơ, một cách nói chung là như kiểu ăn sẵn mà Mốt Duy Lân đã khởi xướng trong thời gian gần đây. Cho nên là cái hình ảnh trong bài viết này chưa được chỉn chu cho lắm, cũng chưa lột tả được hết cái cảm xúc của mình về cái bộ keycap này. Đây, như anh em đang thấy, rất đẹp. Vài tháng qua gần như mình đã trở thành con nghiện của phím cơ. Sa chân vào rồi thì bây giờ rất là khó để có thể nhấc được cái chân ra. Tuy nhiên mình không vì thế mà cảm thấy hối tiếc, mà chỉ tiếc là trước đây mình đã không gia nhập thế giới phím cơ sớm hơn.
Sau khi mua bộ này thì khả năng là với cái bộ NIT 82 trong tương lai mình sẽ mua, mình sẽ bỏ hết những cái keycap stock của nó đi và trang bị cái bộ iCap này, hoặc là mình chỉ sử dụng cái bộ alpha của iCap. Còn những cái phím mode hoặc là mũi tên hoặc là một số những cái phím nóng chức năng khác thì mình sẽ sử dụng SASP R3 và tất cả là on R3. Mình thì mình không khoái chơi đúng râu. Đây, mời anh em cùng nhìn lại một số cái phím mà mình nhận được trong đợt vừa qua. Mặc dù cái size chữ của nó không quá to, cái nét chữ thì nó cũng không quá dày, nó khá là mỏng. Tuy nhiên thì khi nhìn thẳng trực diện như này thì nó cũng khá là rõ ràng. Mình hy vọng là theo thời gian sử dụng nó sẽ không bị phai mờ, không bị bóng, theo như những gì mình đã tìm hiểu trên mạng. Một cái set keycap này khá là mắc tiền. Cái giá tiền mình bỏ ra gần như nó tương đương với một cái bàn phím thuộc loại khá là ngon, gần bằng cái giá trị của một bộ bàn phím của Leopold. Mình chưa biết cái cảm giác gõ của cái set keycap này như thế nào. Lát nữa mình sẽ test thử xem sao. Rồi, hy vọng qua cái clip ngắn gọn cũng như một bài viết chia sẻ sơ bộ này đã sẽ giúp được những anh em nào đang có nhu cầu tìm kiếm một cái set keycap nào sáng màu mà thích chơi on R3 như mình thì có thể chọn bộ iCap như này. Tuy nhiên thì cái việc tìm kiếm được người bán bộ này cũng khá là khó, chưa kể nói đến việc là cái giá mềm và dễ thở như đợt vừa qua. Rồi, cảm ơn anh em đã theo dõi bài viết cũng như là clip chia sẻ của mình. Hẹn anh em vào những clip sau.